Xin chào các bạn. Tiếp theo mình sẽ giới thiệu cho các bạn phần B và phần C. B. Nice work if you can get it. Công việc tốt nếu bạn có thể lấy được nó. All these words are used in front of job and work. Những cái từ sau đây thì được dùng trước job hoặc là work. Satisfying, stimulating, fascinating, exciting. The work is interesting and gives you positive feelings. Những cái từ trên như là satisfying, stimulating, fascinating, exciting là dùng để miêu tả những công việc thú vị và làm cho bạn cảm giác yêu đời, tích cực, positive feeling. Còn dull, boring, uninteresting, unstimulating. The work is not interesting. Có nghĩa là những cái từ như là dull, boring, uninteresting, unstimulating là những từ miêu tả công việc thì không có thú vị. Repetitive, routine. The work involves doing the same things again and again. Có nghĩa những cái từ là repetitive, routine là dùng để miêu tả công việc lặp đi lặp lại, giống nhau. The same things again and again. Tiring, tough, hard, demanding. The work is difficult and makes you tired. Những cái từ như là tiring, tough, hard, demanding là những từ mà miêu tả công việc khiến cho bạn phải rất là khó và khiến cho bạn mệt mỏi. C. Nature of work. Đặc thù công việc. My work involves human contact. My work involves long hours. My work involves teamwork. Nghĩa là công việc của tôi thì liên quan đến human contact, liên lạc, long hours, nhiều giờ, teamwork là làm việc nhóm. Hoặc là các bạn có thể nói là my work involves solving problems, là công việc của tôi liên quan đến xử lý vấn đề. Traveling a lot, đi rất nhiều nơi. Hoặc là dealing with customers, đối phó với khách hàng. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.